Hương Thơ xin chào quý vị với chương trình Câu chuyện y khoa, một chương trình được thường xuyên bảo trợ bởi Bệnh viện Orange Memorial, nơi Hương Thơ làm việc toàn thời gian. Và hôm nay Hương Thơ rất hân hạnh được đón tiếp lần đầu tiên có sự tham gia của bác sĩ Gerardo chuyên về sản phụ khoa. Welcome to the show, Dr. Bustillo. Thank you so much for having me. Vâng, thưa quý vị, bác sĩ Bustillo cũng làm Medical Director, làm giám đốc khoa giải phẫu xâm lấn tối thiểu Minimum Invasive Surgical tại trung tâm y tế của Bệnh viện Memorial Care Orange Coast. Bác sĩ Bustillo có hơn 30 năm kinh nghiệm trong ngành sản phụ và có 25 năm kinh nghiệm với phương pháp giải phẫu xâm lấn bằng máy robot Da Vinci. Bác sĩ Bustillo cũng được chứng nhận với phương pháp trị liệu Mona Lisa Touch Laser là một phương pháp điều trị an toàn, không phẫu thuật và hiệu quả cho những phụ nữ có các bệnh ở vùng âm đạo. Bác sĩ là người thuộc gia đình di cư gốc Cuba và bác sĩ nói thông thạo tiếng Tây Ban Nha và tiếng Pháp. Ông đã kết hôn hơn 30 năm và có 4 đứa con, trong đó có một cặp sinh 3. I just have a brief introduction about you, and you're just like us Vietnamese immigrant. Very much like you. So the culture going to be the same when you deliver some of the Vietnamese pregnant, women, and you can feel their feeling, right? Very similar cultures. Your food is better than mine. Bác sĩ nói văn hóa rất giống nhau nhưng mà thức ăn chúng ta còn hơn. Well, I always ask this question for the first timer guest. The reason why you choose to be OBGYN? Well, I love what I do, and I think, first of all, my mother and my sister were both OBGYN doctors, so I grew up around, my father was also a doctor, but I grew up around medicine, and I saw how happy they were in doing what they did, and I liked the opportunity to know my patients for many, many, many years, and help them, work as a team to solve their medical issues. So older sister or younger? Older sister. Thưa hỏi bác sĩ là lý do là tại sao bác sĩ lại chọn ngành bác sĩ sản phụ khoa. Thì bác sĩ nói là mẹ bác sĩ và chị của bác sĩ cũng là bác sĩ sản phụ khoa, và bố bác sĩ, what's your father's specialty? General doctor? He was a general doctor. Yeah. Yes. Và thân phụ của bác sĩ cũng là bác sĩ gia đình, và bác sĩ rất là yêu thích công việc của mình, tại vì có thể những người bệnh nhân sẽ có những mối quan hệ lâu dài. Tại vì chăm sóc từ mẹ con, you can take care the mom and the kid, everyone in the family, right? Và bác sĩ sẽ rất là thích được có một cái sự gọi là mối quan hệ lâu dài với các bệnh nhân của bác sĩ, và rất là mãn nguyện khi được hợp tác với quý bệnh nhân để chữa trị và ngăn ngừa các vấn đề về sức khỏe của phụ nữ. So what type of the doctor is a gynecologist doctor? So a gynecologist is a physician who specializes in taking care of women from all ages, starting sometimes as children, through young adulthood, older ages, and we deal with pregnancy as well as reproductive problems all along the life of the woman. Vâng, Hương Thơ có hỏi bác sĩ là OBGYN, nhưng mà Hương Thơ hỏi còn bác sĩ về gynecologist là bác sĩ phụ khoa là gì, chuyên về lĩnh vực nào, thì bác sĩ giải thích là bác sĩ phụ khoa là một bác sĩ chuyên chăm sóc hệ thống sinh sản của phụ nữ ở mọi lứa tuổi, và bác sĩ phụ khoa cung cấp các xét nghiệm truy tầm đặc biệt cũng như điều trị một số bệnh ung thư, các bệnh khác thuộc cơ quan sinh dục và sinh sản của phụ nữ, và and no male patient, right? No male patients, just as fathers in the delivery room. Vâng, là không có khám bác nam bệnh nhân, thưa quý vị. So when should a woman begin seeing a gynecologist? Usually a woman starts at the age of 21 because that's when we start doing testing for cervical cancer. But occasionally we do see young girls and adolescents who are having trouble with their periods or with pelvic pain. Và Hương Thơ có hỏi bác sĩ là khi nào mà phụ nữ chúng ta nên bắt đầu đi khám bác sĩ phụ khoa và phải đi thường xuyên như thế nào. Thì bác sĩ nói là các phụ nữ nên đi khám bác sĩ phụ khoa ở tuổi 21 để bắt đầu truy tầm ung thư cổ tử cung, cervical cancer. Nhưng đôi khi các thiếu nữ vị thành niên cũng cần gặp bác sĩ phụ khoa để điều trị các vấn đề như là về kinh nguyệt hoặc đau ở vùng chậu. Phụ nữ có sức khỏe tốt thì how about the healthy female, do they need to see you Yes, often, they do. or In how fact, often? We recommend an annual or once every year what's called a well woman examination, where even if the patient is not having any problems, we want her to come in so we can do an examination and do certain screenings for cancer. Vâng, Thưa Thơ có hỏi là nếu mà khỏe mạnh, phụ nữ khỏe mạnh thì có nên gặp bác sĩ phụ khoa hay không? Thì bác sĩ đi nói cũng nên, sức khỏe của phụ nữ nào có sức khỏe tốt cũng nên đi khám định kỳ hàng năm để có thể truy tầm những cái bệnh ung thư sớm. So
but they can during the time that they having any problem, they still have to go see the gynecologist. Yes, we do recommend, as I was saying, an annual examination just to do certain tests to prevent problems, because oftentimes problems start with no symptoms and they only become symptomatic when it's serious. So we're able to help women identify problems early by seeing them every year. But like if they happen to have like bleeding or some abnormal yes, if they have other symptoms at other times, they should definitely see the doctor at that time. Vâng, cũng như bác sĩ nói là tuy nhiên dù chúng ta có khỏe mạnh nhưng mà nhiều khi cái bệnh cancer đó, bệnh ung thư nó không có những cái symptom, không có triệu chứng nào cả. Nhưng quý vị có thể thấy những cái sự bất thường như chảy máu âm đạo hay đau bụng, như nó stomach ache or something like that. Exactly. Thì nên tham khảo ý kiến của bác sĩ phụ khoa ngay vào thời điểm đó. So you mentioned about some pre-screening for cancer. So what type of cancer that can be screened by the gynecologist? So typically the gynecologist screens for breast cancer and cancer of the organs of the reproductive system. For example, the cervix, which is the pap smear, and then also cancer of the uterus as well as the ovaries. Vâng, thì Hương Thơ có hỏi bác sĩ Bustillo là những loại ung thư nào mà có thể được truy tầm được bởi các bác sĩ phụ khoa. Thì bác sĩ nói là thông thường các bác sĩ phụ khoa sẽ truy tìm ung thư vú, breast cancer, ung thư cổ tử cung, cervical cancer, uterus, tử cung và buồng trứng. Và có những trường hợp tiền ung thư có thể chẩn đoán và điều trị nếu mà bác sĩ, như quý vị biết, bác sĩ mà khám phá sớm thì trước khi chúng trở thành ung thư, như là làm pap smear để truy tầm ung thư cổ tử cung và có thể ngăn ngừa. The early the detection, the better that you can treat the cancer, right? Much better. And that's the only two type, or a few types of cancer we can save a patient life by rescreening, right? Definitely. And another interesting thing is that with the new genetics that we have nowadays, we can identify women who have a higher risk of certain cancers before they ever develop them. We have that at Orange Coast Memorial? Yes, at Orange Coast we have a lot of very good services for women, which we can talk about as well, surgery, etc. But one important thing I think for the audience to know is that the doctor can identify those women who might be at higher risk of cancer because of their genetics from their family. Vâng, cũng như quý vị biết là bác sĩ Bustillo nói rằng ở bệnh viện Orange Coast Memorial có những chương trình gọi là thử nghiệm để về vấn đề di truyền, genetic. Quý vị có thể khám phá những căn bệnh ung thư mà có thể di truyền từ mẹ sang con. Just like Angelina Jolie, right? That type of cancer. Exactly, and they're discovering more and more genes all the time, and it's very possible to identify a woman who has no symptoms, who does not have cancer, but she has a much higher risk, so that she can take steps to prevent that in the future. Vâng, có những chương trình truy tầm những cái gene mà quý vị có thể không có triệu chứng nào cả mà có thể khám phát hiện sớm với những cái bệnh ung thư và được chữa trị sớm. So what are some other conditions that are treated by gynecologist, doctor? We deal with problems with menstruation. A lot of women have difficulty with their menstrual periods, either not coming enough or coming too much, too heavy. We deal with all kinds of pelvic pain from different conditions such as fibroid tumors or endometriosis. And we also deal with problems of infertility, women who are trying to become pregnant but are having trouble, as well as problems with urinary system, for example, losing control of the urine or having pelvic prolapse, which is where the organs of the pelvis start to drop and it causes symptoms as well. Thì câu hỏi Hương Thơ nói với bác sĩ là những trường hợp nào khác mà bác sĩ sản phụ khoa hay bác sĩ phụ khoa có thể chữa trị. Thì bác sĩ trả lời là bác sĩ phụ khoa có thể chữa trị những vấn đề liên quan đến kinh nguyệt, những cái rối loạn kinh nguyệt. Quý vị có thể có ra kinh quá nhiều hay là không có kinh nguyệt bất thường, bị đau vùng chậu và bị những cái bệnh liên quan đến thai nghén như là mang thai, ngoài tử cung và hay bị sảy thai. Bác sĩ cũng chữa các vấn đề về mãn kinh, về hiếm muộn, về bệnh incontinence là xoắn tiểu và những vấn đề liên quan đến các cơ vùng chậu bị suy yếu làm chúng ta bị xoắn tiểu. What are some other services provided by the gynecologist, doctor? Well, the gynecologist often deals with problems of the menopause. Women, as they get older, will have potentially many kinds of symptoms like hot flashes, vaginal dryness, problems like this.
and the doctor can help the patient make decisions about whether or not she wants to try hormone replacement therapy or other options for her. In addition, as we discussed before, the ability to screen for certain genetic diseases that may be in the patient's family, which would put her at a higher risk of cancer. Vâng, thì Hương Thơ hỏi những dịch vụ, những điều trị nào khác mà bác sĩ phụ khoa phụ trách. Thì bác sĩ có nói là những cái như là quý vị về mãn kinh, bị hot flash, bị những cái những vấn đề làm sau khi mình mất hết kinh kỳ đó thưa quý vị, thì giúp đỡ quyết định, bệnh nhân có thể quyết định về liệu pháp thay thế hormone khi mãn kinh, và có thể truy tầm các tình trạng di truyền là genetic á, thì làm tăng nguy cơ quý vị bị bệnh ung thư, và cung cấp những bệnh nhân những chọn lựa để giúp giảm cơ hội bị ung thư trong tương lai. We're going to take a short break right now and we're going to be back with more question for you. Thank you. Xin quý vị tiếp tục theo dõi chương trình sau vài thông tin thương mại ngắn. Xin cảm ơn quý vị.